Các bạn thân mến, có một điều thú vị trong thế giới YouTube dạo này, đó là người nước ngoài nói về Việt Nam ngày càng nhiều, mà không phải nói kiểu qua loa đâu nha. Họ kể chi tiết, họ cảm, họ quay lại từng khoảnh khắc, rồi thốt lên mấy câu nghe mà thấy vui trong lòng. Và hôm nay, tôi kể cho mọi người nghe một câu chuyện dễ thương như vậy, đến từ một chị vlogger người Philippines. Chị ấy làm video với tiêu đề My First Impression of Vietnam SA Filipina, tức là ấn tượng đầu tiên của tôi về Việt Nam. Nghe tưởng đơn giản, nhưng nếu coi hết clip, bạn sẽ thấy từng biểu cảm, từng câu oh yeah, oh my god của chị ấy đều rất thật, rất tự nhiên và đầy sự bất ngờ. Câu chuyện bắt đầu không khác gì bao du khách khác, chị nghe nhiều người khen Việt Nam, nhưng mãi mới có dịp đặt vé đi thử. Tưởng đâu chỉ là chuyến đi ngắn, ai dè vừa đặt chân xuống sân bay Tân Sơn Nhất là chị đã bắt đầu oa không ngừng. Rồi còn chuyện nối chuyến đi Đà Nẵng giữa đêm, chuyện gọi Grab, chuyện nhìn đường phố sạch đến lạ. Tất cả đều khiến chị như lạc vào một phiên bản khác của Đông Nam Á. Không phải kiểu ồn ào, không phải quá du lịch hóa, mà là một Việt Nam rất thật, rất thân thiện và cực kỳ gọn gàng. Tôi kể lại cho mọi người nghe, để thấy Việt Nam trong mắt một người Philippines lần đầu tiên đặt chân tới, nó dễ thương và đáng tự hào tới mức nào. Còn giờ, cùng tôi theo chân chị ấy, từ sân bay Sài Gòn cho đến bãi biển Đà Nẵng, qua từng ly cà phê, từng cơn mưa, từng nụ cười của người Việt nhé. Hành trình đầu tiên, từ sân bay Sài Gòn đến Đà Nẵng, cú oa thật sự của cô gái Philippines. Ngay khi máy bay vừa hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất, chị vlogger người Philippines mở máy quay, khuôn mặt rạng rỡ, giọng nói đầy phấn khích, "Hello everyone. I just landed in Vietnam." Nghe thôi đã biết chị mong chờ chuyến đi này từ lâu lắm rồi. Xung quanh là khung cảnh sân bay sáng đèn, mọi thứ ngăn nắp, sạch sẽ, khiến chị phải trầm trồ liên tục. Chị vừa đẩy vali vừa nói nhỏ với khán giả, "Tôi nghe nói nhiều điều tốt về đất nước này, nhưng không ngờ lại hiện đại và gọn gàng như vậy." Nhưng vừa đến là gặp ngay thử thách đầu tiên, chuyến bay nối chuyến ra Đà Nẵng tận 5 giờ sáng, trong khi chị đáp xuống lúc nửa đêm. Thế là phải đợi gần 6 tiếng. Thay vì than thở, chị cười và nói, "Không sao, ít nhất tôi có thời gian nghỉ, và ở đây yên tĩnh hơn tôi tưởng." Khi trời vừa hửng sáng, chị lên chuyến bay thứ hai. Đến Đà Nẵng, vừa bước ra cổng, việc đầu tiên chị làm là mở Grab. "Oh my god, they have Grab here. That is so cool." Chị vừa nói vừa cười. Không ngờ Việt Nam lại có dịch vụ gọi xe quen thuộc đến vậy, y như ở Manila. Chị vừa đi vừa gọi cho tài xế, nói bằng giọng Anh pha chút hồi hộp, "I'm wearing a yellow scarf, can you see me?" Rồi bật cười khi thấy bác tài vẫy tay từ xa. Trên xe, camera lia liên tục ra ngoài cửa kính. Chị ngạc nhiên khi thấy đường phố sạch sẽ, hàng cây xanh thẳng tắp, xe cộ đông nhưng di chuyển rất trật tự. "Vietnam is beautiful and clean, very clean." Chị nói, lặp lại 3 lần như không tin vào mắt mình. Đường phố không có rác, nhà cửa ngay ngắn, bảng hiệu đầy màu sắc nhưng không rối, khiến chị cảm thấy dễ chịu vô cùng. Check-in khách sạn và ấn tượng đầu tiên về Đà Nẵng. Sau chuyến bay dài và một đêm gần như trắng ở sân bay, chị vlogger người Philippines cuối cùng cũng tới được khách sạn ở Đà Nẵng. Vừa bước vào phòng, việc đầu tiên chị làm không phải là nghỉ, mà là bật máy quay, hớn hở, "OK with room tour time" và bắt đầu giới thiệu từng góc phòng như thể đang khoe kho báu. Chị nói đây là phòng deluxe, giá chỉ khoảng 750 peso, tức tầm 300.000 đồng Việt Nam một đêm, quá rẻ so với chất lượng. Ống kính lia chậm rãi, một chiếc giường to gần bằng cả căn phòng, chăn trắng phao, gối xếp thẳng hàng. Chị vừa quay vừa cười, "Isn't no why they gave such a big bed? Maybe this is a family room." Không hiểu sao lại cho chị cái giường to đến vậy. Chắc lầm sang phòng gia đình rồi. Rồi chị đùa thêm, "Tối nay tôi sẽ lăn qua lăn lại một mình cho đã." Câu nói đơn giản mà khiến người xem cũng phải bật cười. Tiếp theo là phòng tắm, chị mở cửa, suýt nữa hét lên vì bất ngờ, "Oh my god, it's huge." Bên trong có đầy đủ bồn rửa, vòi sen, nước mạnh, gương lớn sáng loáng. Chị quay kỹ cả chỗ để đồ, khăn tắm, rồi gật gù, không thể chê được, đúng kiểu sạch bóng và gọn gàng. Kế bên là góc để ba lô, bàn nhỏ, tivi, điều hòa và cả tủ lạnh mini. Nhưng điều làm chị thích nhất là cửa sổ lớn mở ra tầm nhìn thoáng đãng. Từ trên cao, chị có thể thấy những tòa nhà thấp tầng, cây xanh ven đường và một mảng xanh mờ xa, chính là bãi biển Đà Nẵng. "Do you see that is the beach." Chị chỉ tay ra ngoài, giọng đầy phấn khích. Cách khách sạn chỉ vài phút đi bộ là biển, điều mà chị bảo đáng giá gấp đôi tiền phòng. Dưới đường là những quán cà phê nhỏ, khách sạn san sát, nhưng vẫn có hàng cây dọc vỉa hè tạo cảm giác mát mẻ. Chị khen Đà Nẵng có nhiều cây, các tòa nhà đều trồng thêm cây xanh ở ban công, nhìn rất chill,
vừa hiện đại mà vẫn gần thiên nhiên. Trong lúc quay, chị cũng nhận ra một điều đặc biệt, mọi thứ ở khách sạn đều có sẵn tiện ích nho nhỏ cho du khách. Từ chỗ refill nước miễn phí ở tầng trệt, đến cà phê hòa tan, ấm đun siêu tốc và cả móc treo đồ rất tinh tế. Chị nói vui, ở nhà tôi chỉ có gương nhỏ soi mặt, còn ở đây tôi có gương soi toàn thân, cảm giác như thành người mẫu luôn. Bữa ăn đầu tiên ở Việt Nam, bún chả, cà phê và cơn mưa Đà Nẵng. Sau khi nghỉ ngơi một chút, chị vlogger Philippines quyết định ra ngoài ăn trưa cùng một người bạn đồng hương, anh Jonathan, cũng là YouTuber đang sống tại Đà Nẵng hơn 1 tháng. Hai người chọn một quán ăn Việt nhỏ nằm gần trung tâm. Khi đĩa bún chả được mang ra, chị nhìn chăm chăm vào bát nước chấm, rau, bún, thịt nướng, rồi hỏi Jonathan, how do you eat this? Anh bạn cười và chỉ từng bước, em cho tất cả vào tô, chan nước mắm lên, trộn đều, rồi ăn. Chị làm theo, vừa cười vừa lắc đầu, this look complicated but smells so good. Vừa ăn miếng đầu tiên, chị thốt lên, oh my god, the sauce is strong but delicious, nước mắm mặn ngọt đậm đà, thịt nướng thơm lừng, rau tươi giòn. Chị gật gù, nói vui rằng hiểu vì sao người Việt dáng ai cũng thon, they eat like, walk a lot, and drink cafe instead of sugar drinks. Jonathan thêm, sáng nào ở đây cũng thấy người già tập thể dục, chạy bộ, đi xe đạp dọc bờ biển. Họ sống lành mạnh lắm. Chị gật đầu, mắt sáng lên như phát hiện điều gì đó thú vị. Cà phê Việt cũng là điều khiến chị háo hức. Sau bữa ăn, cả hai ghé vào một quán nhỏ có máy pha cà phê phin, bàn gỗ, nhạc nhẹ nhàng. Khi ly cà phê đen đặc quánh nhỏ giọt xuống ly, chị quay cận cảnh, trầm trồ, it smells so rich. I've never seen cafe like this. Vừa nếm một ngụm, chị nhăn mặt rồi bật cười, so strong. But good, đậm đến mức khiến chị giật mình, nhưng sau đó lại nghiện luôn. Lúc hai người rời quán cà phê thì trời bắt đầu mưa. Không nặng hạt, chỉ lất phất, nhưng với chị, đó là cơn mưa chào đón. Chị nói vui trong vlog, eating the rain is a blessing. It's like Vietnam is welcoming me. Hai người dừng lại ở một cửa hàng tiện lợi để mua ô. Chị chọn một chiếc màu hồng nhạt, rồi cười khúc khích, Tugali, bắt cute. Giá 80.000 đồng, chị đùa rằng đắt như một bữa ăn, nhưng đáng lắm, vì tôi vẫn muốn đi dạo trong mưa. Trên đường về, chị vừa đi vừa quay, cảnh mưa rơi trên mặt đường, cây xanh rũ nước, biển xa xa mờ trong sương. Everything look even more beautiful when it rains, chị nói. Jonathan chỉ cho chị các quán ven đường, nhà hàng Ấn, quán Tây, quán Việt và bảo Đà Nẵng có đủ mọi thứ nhưng không đông đúc như Bali hay Phuket. Chị gật đầu, nói nhẹ, yes, it's kies but alive. Buổi chiều ở Đà Nẵng, resort ven biển vào khoảnh khắc đứng hình. Chiều hôm đó, Jonathan, anh bạn đồng hành, đưa chị vlogger Philippines đến một khu resort ven biển mà anh gọi là nơi ngắm hoàng hôn đẹp nhất Đà Nẵng. Từ khi bước xuống xe, chị đã oa không ngừng. Trước mặt là hàng dừa cao, hồ bơi xanh trong veo, phía xa là bãi cát trải dài và sau lưng là những tòa nhà trắng xếp ngay ngắn. Chị lia máy quay vòng một vòng rồi nói, this is stunning, so peaceful. Hai người chọn chỗ ngồi ngoài trời, nhìn thẳng ra biển. Chị bảo, we have many beaches in the Philippines, but this is different. It's calm, not crowded, biển ở đây khác hẳn, yên tĩnh, không ồn ào du lịch như những nơi khác. Sóng nhẹ vỗ bờ, tiếng nhạc nhỏ từ quán bar ven hồ, trời chuyển sang màu cam vàng, tất cả khiến cảnh quay của chị như một thước phim du lịch chuyên nghiệp. Chị mở thực đơn, thấy món nào cũng muốn thử. Một phần hải sản giá hơn 400.000, đồ uống tầm 200.000. Chị cười bảo, it's expensive, but look at this view, đắt thật, nhưng đáng từng đồng. Jonathan gọi một ly sinh tố xoài, còn chị chọn món tráng miệng kiểu Hàn, đậu đỏ, xoài, kem sữa. Khi món được bưng ra, chị vừa cười vừa nói, so pretty, Instagrammable. Ăn xong, chị cởi dép, bước xuống bãi cát. Biển mát lạnh, gió thổi nhẹ, chị reo lên, oh my god, I love it here. Rồi chị chạy về phía sóng, quay lại nói với máy, you see that? This is my favorite place so far. Câu nói ngắn gọn, nhưng ai xem cũng hiểu, chị đã thật sự đổ gục trước Đà Nẵng. Buổi tối, hai người ghé một quán bar nhỏ bằng gỗ nằm sát biển. Đèn vàng, nhạc chill, vài bàn khách nước ngoài ngồi nhâm nhi bia. Quán mới mở, chủ quán là người Việt rất thân thiện, thấy chị đang loay hoay đặt Grab liền giúp ngay. Chị kể trong vlog, that's what I like here. People are always willing to help. Điều khiến chị ấn tượng nhất không phải cảnh đẹp hay đồ ăn ngon, mà là cách người Việt sẵn sàng giúp đỡ, dù chỉ là chuyện nhỏ. Bữa tối đơn giản, salad,
nấm xào và gà nướng. Gió biển thổi, tiếng sóng hòa vào tiếng nhạc. Chị ngồi đó, vừa ăn vừa nói nhẹ, I feel so relaxed. Vietnam is really special. Khi màn đêm buông xuống, ánh đèn từ xa phản chiếu lên mặt biển, chị khép vlog bằng một nụ cười và câu nói ngắn, I came here just to see, but now I don't want to live. Đêm Đà Nẵng, thành phố lên đèn và câu nói khiến khán giả xúc động. Khi mặt trời lặn hẳn, chị vlogger Philippines cùng anh bạn Jonathan rời resort, đi bộ dọc bãi biển. Thành phố bắt đầu lên đèn, từng ánh sáng vàng hắt xuống mặt nước, tạo nên khung cảnh vừa lãng mạn vừa tĩnh lặng. Chị mở máy quay, vừa đi vừa nói nhỏ, I can hear the way, the wind, and people laughing. It feels alive. Cô bảo, dù thành phố đã tối, nhưng không khí nơi đây vẫn ấm, vẫn sống động một cách nhẹ nhàng. Hai người rẽ vào một quán cà phê ven biển, nhỏ thôi, tường bằng gỗ, đèn vàng treo thấp, nhạc acoustic vang nhẹ trong nền. Chủ quán chào họ bằng nụ cười, hỏi bằng tiếng Anh chậm rãi, cà phê or juice. Chị cười đáp, cà phê, always cà phê, rồi cả hai cùng bật cười. Họ chọn bàn ngoài hiên, nhìn thẳng ra biển. Trước mặt là những con sóng lăn tăn, xa xa là những chiếc thuyền đánh cá sáng đèn. Chị quay một đoạn ngắn, chỉ nói, this is me kind of night. Các bạn thân mến, sau 2 ngày ngắn ngủi ở Đà Nẵng, cô gái Philippines khép vlog bằng một câu nhẹ mà chạm tim, I came here to travel, but I found peace. Tôi đến đây để du lịch, nhưng lại tìm thấy sự bình yên. Chẳng cần cảnh sang, chẳng cần kịch tính, chỉ là vài bữa ăn giản dị, vài cơn mưa, một ly cà phê và những con người luôn sẵn lòng giúp đỡ. Vậy mà Việt Nam đã khiến chị đổ gục hoàn toàn. Video của chị không chỉ là hành trình của một du khách, mà còn là lời nhắc nhở, đôi khi, hạnh phúc nằm trong những điều đơn giản nhất. Một thành phố sạch, một nụ cười thân thiện, hay chỉ là cách người Việt đối xử với nhau thật tử tế. Và có lẽ, chính điều đó làm nên nét đẹp khiến ai đến Việt Nam cũng thấy gần gũi như đang trở về nhà. Nếu bạn thấy câu chuyện này dễ thương và tự hào như tôi đang kể, đừng quên ấn like, để lại bình luận và nhấn đăng ký kênh để đón xem thêm nhiều câu chuyện thú vị khác về những vlog nước ngoài nói về Việt Nam nhé.